Đằng sau sự thành công là bí quyết để tự biết nâng cấp và làm đẹp cho bản thân mình. Hoàn thiện sản phẩm hôm nay cho anh trai Hoài Nam một chiếc nhẫn nam Topaz thiên nhiên và kết hợp với Sapphire Blue không chỉ mang đến sự trẻ trung bởi cái màu sắc của Topaz trong như biển và điểm nhấn của Sapphire dáng nhẫn sang trọng lịch lãm tạo được cái hiệu ứng phong độ cao. Chi phí để sản xuất cho chiếc này thì rất rẻ thôi, nhưng hiệu ứng mang lại như là đeo một chiếc nhẫn vài chục triệu. Ăn đù được của nó đấy. Làm trong cái lô Topaz thiên nhiên hoàn toàn và review đã giới thiệu đến anh chị. Và sau khi hoàn thiện xong sản phẩm thì trông chiếc nhẫn này đẹp ngỡ ngàng với cái độ long lanh của viên đá và cái dáng nhẫn thì cực kỳ tuyệt vời.